Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Trong tinh nghịch, để mà tìm ra một người tu luyện có tốc độ thăng tiến nhanh như Vương Lâm, có lẽ chúng ta rất khó để tìm thấy. Hễ là thiên tài trẻ tuổi có thể sánh ngang với hắn, kẻ thì huênh hoang tự đắc rồi bỏ mạng, kẻ thì cũng lại vì một lý do lãng xẹt nào đó mà quy tiên. Thế nhưng nhìn Vương Lâm tu luyện nhanh như vậy, ít ai biết rằng con đường tu luyện từ vấn đỉnh đột phá lên Khuy Niết của Vương Lâm được đánh giá là giai đoạn kinh diệm nhất trong toàn bộ cuộc đời hắn. Điều đáng kinh ngạc là toàn bộ quá trình ấy chỉ tiêu tốn chưa tới 100 năm. Phải biết rằng cho dù là Thiên Vận Tử cũng phải mất 300 năm mới đi hết con đường này, trong khi Lăng Thiên Hậu lại cần tới 800 năm. Vậy rốt cuộc Vương Lâm đã làm cách nào để đạt được tốc độ tu luyện kinh hoàng đến thế? Hãy cùng kênh YouTube Review 5 phút đi tìm hiểu một chút các bạn nhé. Đầu tiên, các bạn có nhớ không? Chỉ mấy tập trước, tu vi của Vương Lâm chỉ mới đạt tới vấn đỉnh chung, ý cảnh gần viên mãn. Sau khi khống chế được Lôi Đạo Tử và luyện hóa hắn thành khô lỗi, Vương Lâm không chỉ đoạt được Lôi Tiên lệnh chân chính mà còn thu về một lượng lớn tiên ngọc. Hắn lập tức lựa chọn bế quan suốt 1 năm và thành công đột phá tới vấn đỉnh hậu kỳ. Sau khi xuất quan, nhìn Lôi Tiên lệnh trong tay cùng ngân giáp lôi thú bên cạnh, nghĩ tới những dự định sắp tới, khóe miệng hắn không khỏi nhếch lên một nụ cười. Bởi lẽ từ thời điểm này trở đi, hắn đã hoàn toàn ngồi vững ở vị trí sứ giả Lôi Tiên Điện. Vương Lâm lập tức dùng cái mác đó và đi thu thập tiên ngọc và sinh tiên quả nhanh khu vực Thiên Hoán Tinh, thậm chí còn tự mình khai mở một tu chân tinh riêng mang tên Thanh Linh Tinh. Tại đây, nhờ kết hợp sử dụng tiên nhưỡng, hắn tiếp tục bế quan suốt 19 năm, cuối cùng chính thức bước vào cảnh giới vấn đỉnh đại viên mãn. Đáng chú ý, tính từ ngày hắn tiến nhập vấn đỉnh cho đến lúc này vẫn chưa tới 100 năm. Tốc độ tu luyện thần tốc ấy, dù cho Thiên Vận Tử có chứng kiến cũng phải chấn động đến mức khó tin. Tuy nhiên, đó vẫn mới chỉ là món khai vị cho chuỗi kỳ tích tiếp theo. Khi lôi chi tiên giới mở ra, Vương Lâm cũng tiến vào vùng bí cảnh này. Tại đây, hắn chạm mặt Huyết Tổ, kẻ đang gắt gao truy sát hắn vì mâu thuẫn liên quan đến Diêu Diệp. Huyết Tổ vốn xuất thân từ Diêu gia ở La Thiên Tinh vực, hắn đã dùng thủ đoạn đặc thù để quay về từ Liên Minh Tinh vực, sau đó cầu xin lão tổ Diêu gia là Huyết Thần Tử ra tay trợ giúp. Nhưng hắn không hề hay biết rằng Huyết Thần Tử lúc ấy đã sớm bị cổ yêu đoạt xá. Nhìn trúng lực lượng cổ thần bên trong cơ thể Vương Lâm và muốn dùng nó để khôi phục thương thế, cổ yêu lập tức đồng ý. Cuộc truy sát thời điểm đó, Huyết Tổ đã là cường giả Khuy Niết đỉnh phong, nửa bước tiến vào không niết, hoàn toàn áp chế Vương Lâm về mặt cảnh giới. May mắn thay, Vương Lâm phát hiện ra một không gian trữ vật do thượng cổ tiên nhân lưu lại. Hắn cố ý dụ Huyết Tổ tiến vào rồi trực tiếp dẫn nổ toàn bộ không gian ấy. Huyết Tổ bị trọng thương nặng, phải bỏ chạy trong nhếch nhác, tu vi tụt xuống Khuy Niết hậu kỳ. Không may cho hắn, địa chủ Lôi Tiên Điện là Viêm Lôi Tử đã nhân cơ hội này đánh lén, khiến Huyết Tổ mất đi một nửa nguyên thần cùng một nửa huyết thân, thực lực suy giảm nghiêm trọng. Đúng lúc đó Vương Lâm đuổi tới nơi, rơi vào thế bất đắc dĩ, Huyết Tổ chỉ còn cách phân hóa thêm một nửa huyết thân còn lại, lao vào cơ thể Vương Lâm nhằm đoạt xá phản công. Nhưng hắn không ngờ rằng bản thân lại bị Vương Lâm trực tiếp thôn phệ. Nhờ hấp thu lượng thiên địa nguyên lực khổng lồ từ huyết thân của Huyết Tổ, Vương Lâm trực tiếp ngưng tụ dương thực, gần như vượt qua cả quá trình tích lũy âm hư thông thường, đưa thực lực tăng vọt lên một cấp độ hoàn toàn mới. Chứng kiến cảnh tượng này, Huyết Tổ hoàn toàn sụp đổ tinh thần, bởi từ thời khắc ấy, hắn đã không còn bất kỳ khả năng nào để chống lại Vương Lâm nữa. Cuối cùng, Huyết Tổ bị Vương Lâm thu gọn vào bên trong thập ước tôn hồn phiên. Tuy nhiên, nguy cơ vẫn chưa dừng lại ở đó. Huyết Thần Tử thấy Huyết Tổ thất bại và không thể mang Vương Lâm về cho mình, liền trực tiếp ban bố truy sát lệnh, hiệu triệu toàn bộ tu sĩ La Thiên Tinh vực truy sát Vương Lâm, trong đó có sự tham gia của không ít cường giả cấp Khuy Niết. Nhận được tin tức, Vương Lâm lập tức vạch ra một kế hoạch cực kỳ điên rồ. Hắn chủ động dẫn dụ toàn bộ lực lượng truy binh tới nơi phong ấn bán sinh thú vọng nguyệt của Bát Tinh cổ thần, mượn sức mạnh hung tàn nơi đây để hố sát hàng chục vạn tu sĩ. Trong quá trình đó, Vương Lâm liên tục hấp thu nguyên lực từ những kẻ bại trận, giúp tu vi nhanh chóng chạm tới dương thực đỉnh phong. Sau đó, hắn còn duyên kỳ ngộ gặp Diêu Băng Vân bên trong cơ thể vọng nguyệt. Nhờ có cơ duyên đặc thù cùng pháp môn âm dương bổ khuyết, Vương Lâm cuối cùng đã nhất cử bước vào cảnh giới Khuy Niết sơ kỳ. Kể từ khoảnh khắc ấy, hắn chính thức sở hữu đủ thực lực và tư cách để ngồi ngang hàng đàm phán với những đại năng đỉnh cấp như Thiên Vận Tử hay Lăng Thiên Hầu. Nhìn lại toàn bộ hành trình này, có thể thấy chính gần 1000 năm kiên trì bế quan và tích lũy ở giai đoạn đầu đã giúp Vương Lâm xây dựng nên một nền móng vững chắc tới cực hạn. Nhờ nền tảng kiên cố đó, ở giai đoạn sau, dù liên tục trải qua vô số trận chiến sinh tử nghẹt thở, hắn vẫn có thể vững vàng như bàn thạch và liên tiếp phá cảnh thành công. Đây cũng chính là lý do vì sao giai đoạn từ vấn đỉnh tới Khuy Niết lại trở thành trang thiên sử kinh diễm và chói lọi nhất trong toàn bộ cuộc đời tu đạo của Vương Lâm. Có thể nói cũng kể từ đây, Vương Lâm đã chính thức làm chủ vận mệnh của mình trên con đường tu đạo, hướng tới mục tiêu xa hơn. Liệu rằng các bạn còn tò mò về thông tin gì nữa không? Hãy theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!